Football vs Basketball Game là trò chơi sử dụng công nghệ gì đó của điện thoại để điều khiển quả banh với mục đích cuối cùng là đưa nó đến mục tiêu chỉ định. Tất nhiên, với một game thuần túy để giải trí như vậy, nhà sản xuất mong muốn người chơi có những hành vi thật cụ thể khi trải nghiệm, ví dụ như mạnh mẽ, điềm đạm, thanh lịch và hài hước. Nhưng với tư cách của một người chơi nhiều kinh nghiệm, tôi sẽ trả lời How about méo? Nếu bạn thích vậy thì cũng ổn thôi, cứ tải game để chơi theo kiểu mình thích, link dưới mô tả và bình luận nha. Ngoài ra, nhớ ủng hộ các sản phẩm khác của Mystic Game Studio nha. Xin chào tất cả anh em đã đến với channel YouTube Ngọt Game. Khởi đầu như một kẻ 3-0, gồm không họ tên, không quá khứ và không ký ức, nhưng gã Thonis lại luôn tâm niệm bản thân bằng mọi giá phải tìm ra Elden Ring để có thể trở thành Elden Lord kế tiếp. Trải qua nhiều sự kiện ân oán tình thù và chứng kiến thói đời ấm lạnh, gã đã nhận ra nhiều thứ, ví dụ như không có đồng minh vĩnh cửu, cũng chẳng có kẻ thù suốt kiếp, tất cả chỉ là vấn đề lợi ích. Một người bạn thân tình, một đồng minh đáng tin cậy, hóa ra cũng có thể đâm sau lưng bạn một nhát chí tử. Một kẻ thù tưởng chừng không đội trời chung, một thế lực cứ ngỡ phải chiến đấu với nhau cho đến chết thì lại có thể ra tay cứu mạng của bạn. Tất cả chung quy cũng xoay vần một cách đảo điên quanh hai từ lợi ích. Có lẽ thật khó để chấp nhận sự thật đầy phủ phàng này, nhưng chung quy cuộc sống không thể nào rõ ràng đến mức thiện và ác là hai màu trắng đen tách bạch, không hề có khoảng xám mờ ở giữa. Còn nhớ chú Sirius từng nói với Harry Potter rằng The world isn't split into good people and Death Eaters. Tạm dịch, thế giới không chỉ phân chia thành người tốt và tử thần thực tử, thì Elden Ring cũng như vậy. Ranni hay Malenia vẫn là kẻ xấu xa theo góc nhìn nào đó, thì tướng quân Radahn lại là một tay hảo hán đầu đội trời, chân đạp đất. Dù ông ta đã mất đi lý trí, đồng thời cái kết của nhân vật này cũng thật đáng buồn. Thôi thì hãy cùng nhau theo dõi video tóm tắt cốt truyện Elden Ring do Mộc thực hiện để cùng trải nghiệm những cung bậc cảm xúc trong siêu phẩm vừa ra mắt cách đây không lâu nhé. Ngày xưa, tại vùng đất mang tên The Lands Between, nằm tại khoảng không gian chưa xác định của vũ trụ, có một đế vương với danh hiệu Elden Lord đang trị vì nơi này cùng vợ của mình là nữ hoàng Marika. Biểu tượng quyền lực của họ là chiếc nhẫn tối cao Elden Ring. Vương triều của nhà vua và hoàng hậu được ban phước bởi Greater Will thông qua cái cổ thụ Erdtree. Còn thực thể linh thiêng Two Fingers đại diện cho các đức tin tốt lành và Golden Order đại diện cho luật pháp giúp hoàng gia cai trị The Lands Between. Sự phân chia quyền lực rõ ràng giúp vùng đất này được tận hưởng nền hòa bình cũng như phồn vinh. Mọi cư dân The Lands Between đều được Greater Will ban phước và ánh sáng của Grace ánh lên bên trong đôi mắt của họ. Theo luật của Golden Order, những kẻ vì bất cứ lý do nào làm mất đi ánh sáng này sẽ bị coi là mang tội và bị trừng phạt bằng hình thức trục xuất. Vì The Lands Between là cõi nhân gian đang sống, cũng là vùng đất duy nhất được biết đến. Vì vậy những kẻ bị trục xuất ra bên ngoài vùng mây mù bị xem như còn sống nhưng không khác gì đã chết. Đó cũng là một sự nguyền rủa, bởi vì người bình thường khi chết, linh hồn sẽ quay về Erdtree để đầu thai, còn những kẻ lưu đày thì vĩnh viễn biến mất khỏi trần gian. Những người như vậy được gọi bằng một danh xưng đầy khinh miệt là Tarnished, những kẻ bị vấy bẩn. Vậy là bạn đã hiểu được một chút về khởi đầu của cốt truyện Elden Ring rồi. Trước khi vào phần chính, Mọt xin lưu ý rằng thời lượng chơi của game cực kỳ dài. Vì vậy để tóm tắt lại cho dễ hiểu, Mọt sẽ cố gắng đi vào những phần chính đáng chú ý có liên quan đến những cái kết khác nhau của game. Mặt khác, đặc điểm của Elden Ring cũng rất giống như Souls Games là cốt truyện phân tán và rời rạc, nên ở thời điểm này chúng ta chỉ có cái nhìn cơ bản nhất. Càng về sau, càng nhiều thông tin bị ẩn giấu sẽ được phát hiện và sẽ làm cốt truyện hoàn chỉnh hơn. Tất nhiên, Mọt sẽ không muốn để các bạn chờ quá lâu,
nên sẽ làm phần cốt truyện cơ bản với mục đích cung cấp sớm cho mọi người cùng thưởng thức. Và bây giờ chúng ta bắt đầu nhé. Khởi đầu của kẻ vô danh tiểu tốt. Bạn tỉnh dậy theo lời kêu gọi của ai đó từ xa xăm, không nhớ bản thân mình là ai và phạm phải tội gì để bị lưu đày. Bạn chỉ quan tâm một điều duy nhất là phải tìm ra Elden Ring và trở thành Elden Lord kế tiếp. Bạn thấy mình đứng trong một căn phòng hoang phế, trên người mặc bộ trang phục quen thuộc và nó đã nhuốm màu thời gian sau nhiều năm lưu đày. Nhân vật chính lần mò đi ra bên ngoài và bước dọc lối đi đổ nát dẫn tới bức tượng của nữ hoàng Marika. Bất ngờ, một con quái nhiều tay nhảy sổ đến tấn công điên cuồng. Bạn chống đỡ không nổi nên bị nó đánh văng xuống hang động vốn là một hầm mộ cổ bị sụt lở. Trong khi bạn đang bất tỉnh thì một cô gái trẻ cưỡi con ngựa mang cặp sừng trâu tên là Torrent tìm đến. Cô gái có vẻ đi tìm ai đó và nói rằng một người trong số những kẻ cùng loại với anh ta sẽ trở thành Elden Lord. Cô ta chữa thương cho bạn rồi để lại vài bình hồi máu trước khi bỏ đi. Bạn tỉnh dậy và lần mò trong hầm mộ hồi lâu, cuối cùng cũng ra được bên ngoài. Đây chính là vùng đất Limgrave và nhân vật chính vừa thoát ra khỏi một cái nghĩa trang. Đón chờ ở dưới sườn đồi là một hiệp sĩ mang mặt nạ trắng với bộ quần áo váy máu. Người này tự giới thiệu bản thân là Whiteface Very. Hắn nhận ra bạn là một Tarnished và cũng theo đuổi chiếc nhẫn Elden Ring giống như những người đến trước. Điều này cho thấy có rất nhiều Tarnished khác cũng được hồi sinh và giao nhiệm vụ tìm Elden Ring. Very nhận ra bạn khác với những kẻ đến trước là chưa có một đồng nữ, tức là Maiden, theo dẫn đường. Cô gái này được gọi là Finger Maiden, là một nữ tu theo dòng Two Fingers, đóng vai trò rất quan trọng trong việc tìm ra Elden Ring. Không có sự giúp sức này thì chỉ có con đường chết vô ích mà thôi. Tuy nhiên Very cũng tiết lộ rằng bạn vẫn còn hy vọng nếu có thể tìm thấy các Lost Grace chỉ đường để đến nơi cần đến. Grace vốn là năng lượng linh thiêng và cũng là thứ đang gọi bạn thức tỉnh. Nó vẫn tiếp tục đưa ra hướng dẫn, nghĩa là nó vẫn muốn bạn tiếp tục hành trình dù không có Maiden. Lúc này, sự hướng dẫn của Grace lại nhắm vào tòa lâu đài Stumvel, nơi một trong các đứa con của nữ hoàng Marika trấn giữ. Về chiếc nhẫn Elden Ring thì nó đã bị đập vỡ và những mảnh lớn được gọi là Great Rune mang sức mạnh kinh khủng. Các Great Rune đã lần lượt lọt vào tay các Demigod, tức là Á Thần, vốn là con của nữ hoàng Marika hoặc các nhân vật mạnh mẽ khác tại The Lands Between. Tất nhiên không kẻ nào trong số đó phục tùng đối phương. Sự tranh đoạt các Great Rune làm nổ ra cuộc chiến The Shattering, nhưng nó đã kết thúc mà không có ai giành chiến thắng. Sau trận chiến, The Lands Between bị chia cắt thành nhiều vùng khác nhau và canh giữ bởi các Demigod. Cuộc chiến cũng làm Greater Will thất vọng bỏ rơi thế giới The Lands Between, đồng thời mang theo cả ánh sáng Grace, chỉ còn lại một ít nằm rải rác khắp thế giới. Very nói người đang canh giữ thành Stormveil chính là Demigod Godric. Chỉ cần tiêu diệt được hắn thì bạn sẽ có một khởi đầu tốt đẹp trong hành trình đi tìm tất cả các mảnh và hồi phục Elden Ring. Chia tay Very, bạn tìm được một số mảnh Grace khác. Nhờ ánh sáng và sự ấm áp còn sót lại, nó là nơi thích hợp để nghỉ ngơi, hồi sức thay cho đống lửa trại. Trong một lần nghỉ ngơi, cô gái cưỡi ngựa Torrent đã xuất hiện và tiếp chuyện bạn. Cô ta tự giới thiệu mình là Melina và sẵn sàng đóng vai Maiden giúp bạn tăng tiến sức mạnh cũng như hướng dẫn con đường tìm đến Elden Ring. Đổi lại, bạn phải giúp cô ta đến được gốc cây Erdtree, cũng là trung tâm của thủ đô Leyndell. Để đánh dấu thành ý cho sự hợp tác, cô ta tặng lại Torrent cho bạn dùng làm phương tiện di chuyển. Đây là chiến mã dạng linh hồn có thể triệu hồi lên sử dụng ngay lập tức. Thế nhưng con đường đến lâu đài Stormveil thật sự không đơn giản khi được canh gác bởi nhiều quái vật cũng như binh lính của Godric. Tại một Grace khác, lúc giữa đêm, bạn gặp con rối kỳ lạ có 4 tay mặc trang phục phù thủy. Con rối có kích thước bằng người thật và biết nói này tự giới thiệu nó là Renna. Cô ta nhận ra Torrent mà bạn đang cưỡi và nói rằng có quen biết chủ cũ của nó. Cô ta cũng tặng bạn một món quà khác từ chủ cũ của Torrent, đó là chiếc chuông gọi hồn. Chuông này có thể gọi hồn của một con quái vật từ đống tro còn lại của nó sau khi bị tiêu diệt. Sau một thời gian lang thang trong khu vực xung quanh lâu đài, bạn đã trở nên mạnh hơn và có kinh nghiệm với việc chiến đấu. Melina lại xuất hiện và lần này cô ta dẫn bạn vào một nơi bí mật, đó là Round Table Hold. Đây là một pháo đài bí mật mà các Tarnished dùng làm nơi tụ họp, trao đổi thông tin hoặc nghỉ ngơi sau một hành trình dài. Thủ lĩnh của pháo đài hiện tại là Sir Gideon Ofnir, biệt hiệu The All-Knowing. Ông ta nói với bạn rằng nếu muốn chứng tỏ thực lực và trở thành một thành viên chính thức của pháo đài, thì đầu tiên phải có một mảnh Great Rune đã.
Nếu không, bạn cũng chỉ là một khách qua đường lưu trú tạm bợ mà thôi. Trong một căn phòng, bạn gặp Fia, Deathbed Companion, là một phụ nữ mặc bộ váy trùm kín màu đen như một quả phụ đám tang. Cô ta đề nghị được ôm bạn một cái để cảm nhận hơi ấm của một chiến binh. Bạn cũng gặp Dee, một Tarnished chuyên đi săn sát sống, Dung Eater, một tay hiệp sĩ có bề ngoài đáng sợ với các nốt mụn nổi khắp người, và Corinne, một tu sĩ dòng Two Fingers. Tất cả bọn họ đều có mục đích và hành động riêng mà không nhắm vào Elden Ring như bạn. Rời khỏi Round Table Hold, bạn tiếp tục tìm đường lên thành Stormveil. Trên đường đi, bạn phải giải cứu được cô gái duy nhất còn sống sót trong đoàn người Tarnished bị quân của Godric tàn sát. Tiếp tục tiến lên, bạn gặp một gã kỳ dị là Margit, The Fell Omen, cản đường vào thành. Tay này là một đối thủ đáng gờm và bạn phải khá vất vả mới qua được. Emboldened by the flame of ambition. Cuối cùng, sau một vài biến cố, thì bạn cũng đã nhìn thấy Godric đứng chờ sẵn trên con đường lót đá trong tòa thành. Hắn là một gã to lớn với đống cánh tay mọc trên lưng, trông như một con nhện bị biến đổi gen. Những cánh tay này cũng giúp hắn chiến đấu khi cầm các vũ khí phụ. Khi đánh ngang cơ với Godric một lúc, hắn liền dùng chiếc rìu tự chặt đi một cánh tay, rồi quay sang xác chết của con rồng bên cạnh, giật đứt đầu và gắn vào làm cánh tay mới. Rõ ràng, khả năng đặc biệt của Godric chính là kết nối các bộ phận bên ngoài vào cơ thể, và đống cánh tay trên lưng hắn rất có thể là của các Tarnished đã bị tên bệnh hoạn này sát hại. Chiếc đầu rồng có khả năng phun lửa gây nhiều khó khăn cho nhân vật chính, nhưng cuối cùng với sự kiên nhẫn thì bạn cũng sẽ hạ gục được gã Demigod quá dị này mà thôi. Trở về Round Table Hold với mảnh Great Rune trong tay, bạn nhận được lời chào mừng chính thức từ Sir Ofnir và được phép bước vào căn phòng thiêng liêng để diện kiến Two Fingers. Thực chất đây là căn phòng với tượng của 2 ngón tay và một bà lão chuyên phiên dịch lại lời răn của Two Fingers. Sau khi nhận được lời chỉ dẫn hãy giết sạch đám Demigod mà không cần phải khoan nhượng, bạn quay lại tìm Sir Ofnir tiếp tục công việc. Ông ta nói rằng họ đã do thám và tìm được tung tích của 5 mảnh Great Rune bao gồm cả mảnh của Godric. Các mảnh còn lại thuộc về tướng quân Radan ở vùng Kelith, pháp quan Rhaeka, chủ nhân của Volcano Manor trên đỉnh núi Kelmir, Morgoth the Great Given trấn giữ thủ đô Landau, và nữ hoàng Rennala đang ngủ say tại học viện pháp thuật Raya Lucaria. Vẫn còn một số mảnh nữa chưa có thông tin và Sir Ofnir đang tích cực cho người đi tìm. Không rõ có phải do tin tức tình báo của Sir Ofnir hơi quá hạn hay không, nhưng đến lúc tìm tới Morgoth thì hắn ta đã đổi danh hiệu thành The Omen King. Pillagers, emboldened by the flame of ambition. Giải cứu công chúa Ranni. Bạn quyết định rời Round Table Hold, tìm đường đến vùng hồ Leonia, nơi đặt trụ sở học viện pháp thuật Raya Lucaria. Trong một thánh đường đổ nát tại vùng hồ, bạn gặp được một cụ rùa khổng lồ tự xưng là người chủ trì nghi thức của nơi này. Cụ rùa cũng tự hào giới thiệu đây từng là nơi tổ chức hôn lễ của nữ hoàng Rennala và Radagon. Nữ hoàng có tài phép cao cường, vốn xuất thân từ hoàng tộc Carian, bao đời cai quản học viện pháp thuật Raya Lucaria Academy, trong khi Radagon là thống lĩnh của đội quân Golden Order đến để chinh phạt vùng Carian. Hai người gặp nhau lần đầu trên chiến trường nhưng sau đó mến mộ tài năng của nhau nên quyết định kết hôn. Họ đã có một quãng thời gian hạnh phúc cho đến khi Elden Lord đầu tiên là Godfrey bị trục xuất khỏi The Lands Between thì Radagon bất ngờ quyết định bỏ vợ quay về thủ đô kết hôn cùng nữ thần Marika, rồi trở thành Elden Lord thứ hai. Rời khỏi thánh đường cũ, bạn sẽ tiếp tục tìm được một tòa tháp còn khá nguyên vẹn. Khi trèo lên đỉnh thì thật bất ngờ khi thấy Rennala đang ngồi sẵn ở đó. Cô ta cho biết không nghĩ sẽ có cơ hội gặp lại bạn, nên lúc gặp nhau lần đầu đã dùng tên giả. Tên thật của cô là Ranni, một trong những người con của nữ hoàng Rennala và Radagon. Cô ta cho rằng việc bất ngờ gặp gỡ như thế này cũng là cái duyên, nên cũng không ngần ngại nói rằng mình chính là kẻ đã lấy trộm viên Rune of Death
và muốn thay đổi thế giới này theo hướng của bóng đêm. Rennie cũng đưa ra lời đề nghị nhờ bạn giúp đỡ hoàn thành một số công việc quan trọng. Nhưng đầu tiên bạn phải gia nhập phe của cô ta và trở thành thành viên trong đội hành động. Sau khi bạn chấp thuận, Rennie giới thiệu bạn với 3 phụ tá của cô ta ở tầng dưới là gã người sói Blade, thợ rèn kim tham mưu E.G. và phù thủy Seluvis. Bạn và Blade bắt đầu công việc đi tìm thành phố cổ Nokron. Tuy nhiên, khi tìm ra được nó thì cả hai lại không tìm được bất cứ lối đi nào để vào được bên trong. Khi quay về hỏi thăm Seluvis thì hắn mắng cả hai là đồ vô dụng, sau đó viết lá thư sai bạn mang cho Selene. Bà ta vốn là một nữ phù thủy bị trục xuất khỏi học viện Ray Lucaria và có hành tung khá bí ẩn. Nhưng trùng hợp làm sao khi nhân vật chính lại từng gặp Selene khi đang phiêu lưu ở Limgrave trước đây, nên dễ dàng tìm được. Khi gặp mặt, Selene nói rằng Seluvis là cái tên mà bà không muốn nghe nhắc tới nhất, nhưng vốn dĩ đang mắc nợ ông ta chút ân tình nên bà sẽ giúp đỡ. Selene cho biết cách mở đường vào Nokron là cho một ngôi sao rơi xuống, nhưng tướng quân Radan đã nắm quyền điều khiển việc này nên muốn mở đường phải đánh bại được ông ta trước. Sau khi báo lại thông tin với Blade, hắn ta nhanh chóng hẹn gặp bạn tại lâu đài Redmane thuộc vùng Kellet, vì đúng lúc nơi này đang có một lễ hội lớn với nội dung chính là chiến đấu với tướng quân Radan. Được biết Radan vốn là một chiến tướng hùng mạnh nhất The Lands Between. Thế nhưng trong trận chiến với Demigod cũng mạnh mẽ không kém là Malenia thì ông bị trúng lời nguyền Scarlet Rot, khiến bản thân bị mất lý trí và trở thành một con quái vật lang thang trên chiến trường. Có lễ hội này cũng là cách để người ta tri ân tướng quân Radan, bởi một chiến thần như ông nên được giải thoát với vũ khí của đối thủ mạnh mẽ hơn, chứ không phải sống dở chết dở như hiện tại. Xác định rõ ràng chuyện đó, bạn liền tham gia vào lễ hội và tiến vào chiến trường cổ thách đấu với tướng quân Radan. Với ngoại hình to lớn nhưng động tác nhanh nhẹn, Radan là một đối thủ vô cùng đáng sợ. Đặc biệt, cặp song đao khổng lồ của ông ta còn có thể gọi sấm sét phát nổ, gây sát thương diện rộng và tăng sức mạnh cho đòn đánh. Sau khi hạ gục Radan và lấy Great Rune của ông ta, một thiên thạch từ trên trời rơi xuống khu vực Limgrave, mở lối vào thành phố Nokron. Bạn cùng với Blade tìm ra đường vào, rồi từ đó chia nhau đi tìm báu vật được cất giấu trong đó. Sau một thời gian lùng sục trong thành phố rộng lớn, bạn tìm được món bảo vật mà Rennie yêu cầu. Đó là con dao Finger Slayer. Rennie rất vui mừng khi thấy con dao mà mình tìm kiếm lâu nay. Cô ta nói rằng mình phải thực hiện bước tiếp theo của kế hoạch, vì vậy sẽ rời đi. Trước khi đi, Rennie tặng cho bạn chiếc đồng hồ cát có hình một bức tượng bị dốc ngược. Khi quay về tìm Seluvis thì bạn nhận ra hắn đã chết trong phòng của mình. Blade cũng đi đâu không rõ, chỉ còn E.G. vẫn ở chỗ cũ. Dù cảm thấy hơi kỳ lạ, nhưng với mối quan hệ đậm đà như nước lã cùng 3 gã bạn kia, bạn cũng tặc lưỡi, mặc kệ và tiếp tục cuộc hành trình đi tìm nữ hoàng Renala. Bạn tìm đến học viện pháp thuật Ray Lucaria thì phát hiện nữ hoàng đã bị giam cầm ở thư viện. Tiến vào thư viện, nhân vật chính phát hiện nữ hoàng Renala đang lơ lửng trên không trung trong tình trạng ngủ say. Trên tay bà vẫn giữ chặt chiếc nôi của trẻ sơ sinh. Phía dưới là những cô gái có gương mặt giống hệt nhau, nhưng tất cả đều không có chân nên chỉ có thể bò trường với nụ cười ngây ngô. Dù trông có vẻ vô hại, nhưng đám người nhân bản này vẫn biết cách để tấn công, nên bạn không còn cách nào khác là đánh bại những kẻ đó để phá vỡ kết giới đang bao vây Renala. Sau khi đánh bại được đám nhân bản, phá vỡ lớp bảo vệ và đánh rơi chiếc nôi của nữ hoàng, thì lộ ra một viên hổ phách hình bào thai. Đây chính là Great Rune mà Radagon để lại cho nữ hoàng, và có vẻ bà ta đã cố dùng nó để thai nghén ra một Demigod nữa. Nữ hoàng bị phá phép giữa chừng, đang rất yếu, nhưng bất ngờ giọng nói của Rennie vang lên. Có vẻ cô ta muốn bảo vệ mẹ nên can thiệp và đánh thức sức mạnh của Renala. Upon my name is Rani the Witch. Mother's rich limber shall not be disturbed by thee. Foul trespasser. Send word far and wide. Of the last queen of Caria, Renala of the Full Moon. Nữ hoàng Renala sau đó đã thức tỉnh và chiến đấu như một pháp sư với sức mạnh tối cao của mình. Sau khi vất vả đối phó với hàng loạt phép thuật cực kỳ lợi hại, bạn đã đánh gục được nữ hoàng Renala và lấy được mảnh Great Rune thứ 3.
Trở về sảnh chính của học viện, bạn sử dụng chiếc đồng hồ cát và kiến trúc tòa nhà lập tức biến đổi thành một cái tháp. Trên đỉnh tháp là xác của một người có mang dấu ấn Curse Mark of Death. Đây chính là phần thể xác còn lại của Ranni. Cùng lúc này, ngọn tháp Renna's Rise cũng mở ra và trên đỉnh tháp là lối đi bí mật dẫn sang một khu vực khác. Tại đây, bạn nhặt được một con rối là phiên bản thu nhỏ của con rối Ranni. Trò chuyện với nó, bạn sẽ được Ranni giải thích thêm về nhiều nội dung quan trọng về kế hoạch của cô ta. Theo đó, có 3 demigod được lựa chọn để trở thành Empyrean, hay người kế vị nữ hoàng Marika. Đó là Ranni cùng cặp song sinh Mikaea Malenia. Về cơ bản thì người kế vị sẽ trở thành phần xác dùng để chứa chiếc nhẫn Elden Ring và được ban cho một vị sĩ riêng theo bảo vệ an toàn. Tất cả những điều này đều nằm trong ý muốn của thực thể thiên liêng Two Fingers. Nhưng rõ ràng là Ranni không thích bị cầm tù và thao túng theo kiểu đó nên cô chọn cách nổi loạn. Đầu tiên cô ta lấy trộm Rune of Death, sau đó từ bỏ thể xác của mình để thoát khỏi sự khống chế của Two Fingers cùng tên vệ sĩ Blade. Kể xong, Ranni cũng nhờ bạn tiêu diệt Baleful Shadow, kẻ được Two Fingers phái đến để giết cô. Phần thưởng cho sự giúp đỡ này chính là chìa khóa để mở chiếc rương của nữ hoàng Rennala. Sau khi xử lý xong mọi việc, bạn quay lại phòng của Rennala, dùng chìa khóa mở rương và lấy một chiếc nhẫn mặt trăng kỳ lạ. Tiếp tục lần theo dấu tìm Ranni, bạn gặp lại Blade trong tình trạng điên loạn. Blade điên cuồng tấn công và để tự vệ bạn phải hạ sát anh ta. Bạn tiếp tục lần theo dấu vết của Ranni tiến sâu vào Ansel River, rồi vào được thánh đường bí mật Cathedral of Manus Celes. Bên trong là cảnh Two Fingers đã bị cô ta dùng con dao Finger Slayer giết chết, nhưng không rõ đó có phải là bản thể của sinh vật này hay không. Bên dưới cái xác là phần cơ thể búp bê bất động của Ranni. Bạn lấy chiếc nhẫn mặt trăng ra đeo vào ngón tay của Ranni, cô ta liền tỉnh lại trong hình dạng đầy đủ và nói mình đã hoàn toàn tự do. Với ân huệ to lớn này, Ranni the Witch quyết định nhận bạn làm chồng. Nhưng cô biết người anh hùng vẫn còn một trận chiến định mệnh phía trước, nên nhắn nhủ khi nào hoàn tất cuộc chiến thì hãy gửi tín hiệu để cô trở lại xử lý đoạn kết với Elden Ring. Tiến vào thủ đô và lời hứa với Melina. Sau khi từ giã Ranni, bạn tiếp tục tiến vào thủ đô Leyndell để tìm mảnh Great Rune thứ tư. Từ đồng bằng Antus, bạn tiến vào khu vực thủ đô rộng lớn rồi tìm đến phòng ngai vàng ở ngay gốc Erdtree. Tiếp đón bạn là Morgoth, The Omen King. Hắn nhìn qua một lượt các ngai vàng đang bị bỏ trống của các demigod và mắng bọn này toàn lũ phản bội. Các demigod bị sức mạnh của Great Rune tha hóa đã không còn chiến đấu vì lý tưởng mà vì những lợi ích cá nhân. Morgoth cũng tự gọi mình là vua cuối cùng của các vị vua. Hắn bóp vỡ cây gậy gỗ của mình để lộ ra bên trong là một thanh kiếm, rồi lao vào tấn công. Felled by King Morgoth, last of all kings. Sau một trận chiến vất vả trước các đòn vừa là vật lý vừa là phép thuật do Morgoth tung ra, cuối cùng bạn cũng khuất phục được hắn. Morgoth ngã xuống và cơ thể của hắn dần teo tóp lại thành một cái thây khô. Cánh cửa dẫn vào phía bên trong của Erdtree cũng bị chính những chiếc gai của cây bịt kín. Vì đây là cây thần nên không gì có thể phá hủy được nó. Điều này cho thấy mục tiêu tiến vào trong phục hồi Elden Ring của bạn là không thể nào đạt được. Lúc này, Melina xuất hiện và nói rằng cô được sinh ra từ gốc cây với một nhiệm vụ và đây là lúc chính cô thực hiện nó. Đó cũng là mục đích của cô khi đưa ra thỏa thuận lúc đầu về việc dẫn cô trở về gốc cây. Melina hướng dẫn người chơi trèo lên ngọn núi tuyết của những người khổng lồ, tìm lấy một ngọn lửa thiên mà họ cất giữ ở đó. Nó là thứ duy nhất có thể phá hủy được cây thần Erdtree. Những viên Great Rune còn lại. Bạn đã đến rất gần với mục tiêu khi tìm được căn phòng dùng để phục hồi Elden Ring. Việc còn lại là tập hợp đủ các mảnh vỡ đã bị phân tán của nó. Cái tên tiếp theo bị đưa vào tầm ngắm của cả Tarnished chính là Demigod Drakar, một trong 3 đứa con của Radagon và Rennala. Bạn trèo lên ngọn núi lửa Gelmer và tiến vào dinh thự Volcano Manor. Không cần nói cũng biết đây chắc chắn là một thế lực chuyên tôn thờ thần lửa. Dĩ nhiên tại một nơi mà cây thần Erdtree được xem trọng như The Lands Between thì các phép có nguyên tố lửa ít nhiều cũng sẽ bị bài xích. Còn tôn giáo nào cả gan xem lửa như thần thánh để sùng bái
thì đều không thoát khỏi sự áp chế của mọi tầng lớp xã hội, điển hình như bị Two Fingers xem là tà đạo và Golden Order cấm lưu hành. Chính vì vậy, việc một hoàng tử như Rhaegar lại cả gan chọn lựa làm tín ngưỡng là việc mang tính xúc phạm cực độ đến huyết thống của hoàng gia. Bạn sẽ gặp quản gia của dinh thự và giả vờ đồng ý gia nhập giáo phái để có thể vào được phái bên trong. Có thể thấy, dù được gọi là dinh thự, nhưng chính xác đây là một tòa thành khổng lồ được xây dựng trên miệng núi lửa Kelmer. Bạn lần mò theo các đường hầm để tiến sâu vào bên dưới, cuối cùng đã đến được nơi sâu nhất của núi lửa, đồng thời cũng là nơi ẩn náu của Rhaegar. Thì ra hắn không chỉ tôn thờ dị giáo mà còn hợp thể với con mãng xà khổng lồ để trở thành một sinh vật tà ác. Con rắn này không ngừng nuốt chửng những đồng bọn Rhaegar để gia tăng sức mạnh cho bản thân. Có lẽ tham vọng của Rhaegar chính là khi nuốt đủ sức mạnh, hắn có thể đường đường chính chính biến thành thần để tự mình trở thành vua cõi này. Nhờ mũi thương Serpent Hunter lấy được trên một cái xác khô gần đó, bạn có thêm sức mạnh để đánh nhau với con mãng xà Rhaegar và cuối cùng đã đánh bại được hắn. Bạn tiếp tục cuộc phiêu lưu của mình và gặp lại gã Veray. Hắn cảm thấy bạn đã đủ mạnh mẽ nên thú thật rằng bản thân là người của Morg, The Lord of Blood. Đây là một demigod có sở trường thao túng máu cũng như các phép thuật có liên quan. Hắn tham vọng sẽ xây dựng nên một vương triều mới và tích cực tuyển mộ quân đội. Veray đưa cho bạn miếng vải và bảo rằng hãy nhúng nó vào máu của một Finger Maiden. Nếu là một Tannis bình thường thì điều này đồng nghĩa với việc bạn phải tự tay giết Maiden của mình để đoạn tuyệt với Two Fingers. Riêng bạn lại là trường hợp đặc biệt vì không cần Maiden dẫn đường nên hắn chấp thuận việc lấy từ các nguồn khác, miễn đó là máu của Finger Maiden. Bạn chợt nhớ về cái xác mà mình từng gặp khi đang đi phiêu lưu nên nhanh chóng quay về đó, dùng khăn thấm máu rồi mang trở về cho Veray. Hắn vui mừng kết nạp bạn vào vương triều Morg kèm theo huy hiệu Pure Blood Knight Medal, dùng để diện kiến thủ lĩnh tối cao. Bạn sử dụng vật này để gặp trực tiếp gã demigod rồi chiến đấu với hắn để đoạt lấy Great Rune. Morg hoàn toàn không phải kẻ dễ xơi vì hắn là huynh đệ song sinh với Morgoth, nhưng lại sở hữu pháp thuật về máu cực kỳ lợi hại với những chiêu thức vô cùng ảo ma. Nhưng cuối cùng, hắn vẫn không thể chống lại hào quang của nhân vật chính. Tiếp tục cuộc hành trình, bạn thu thập được 2 mảnh huy hiệu kỳ lạ mà không hiểu nó dùng để làm gì, cho đến khi tìm được đường lên đỉnh núi của người khổng lồ. Nơi này có một chiếc thang máy cổ xưa dùng để đưa bạn lên sườn núi. Nhưng bạn có thể dùng 2 mảnh huy hiệu kia để điều khiển thang máy đưa sang khu vực Haligtree. Khi thám hiểm khu vực bị bao trùm bởi những cây cổ thụ này, bạn phát hiện Malenia đang ngủ với tư thế đầu tựa vào rễ cây và cánh tay giả để dưới đất. Khi phát hiện có người đến quấy rối, cô ta tỉnh lại, nhặt cánh tay lên gắn vào người rồi bước ra nghênh chiến. Từ khi sinh ra, Malenia đã mắc lời nguyền Scarlet Rot, khiến cơ thể cô ta bị ăn mòn dần nên phải thay bằng các bộ phận giả. Nhưng chính Scarlet Rot cũng là vũ khí lợi hại giúp Malenia chiến thắng hoặc chiếm lợi thế trong các trận đấu tay đôi với các demigod khác. Điển hình là một chiến thần mạnh mẽ như Radan cũng bị loạn trí sau khi dính lời nguyền này trong cuộc đấu tay đôi với Malenia. Sau khi vất vả vượt qua được những đòn tung Scarlet Rot và những nhát kiếm nhanh đến nỗi hoa mắt của Malenia, bạn đã dần lấy được quyền chủ động và đánh bại cô ta. Viên Great Rune cuối cùng đã thuộc về bạn. Mandin Rune và những người bạn. Bạn quay trở về Round Table Hold và gặp lại Fia. Cô ta nhờ bạn tìm giúp chủ nhân của một con dao găm đặc biệt để trả nó lại. Khi mang con dao trên người đi ngang qua chỗ của Dee thì anh ta nhận ra nó. Dee nói rằng mình biết chủ nhân của con dao là ai và yêu cầu bạn để anh ta giúp hoàn thành cái nhiệm vụ nhỏ bé này. Không một chút nghi ngờ, bạn liền để lại con dao đó rồi ra ngoài làm một số việc khác. Khi quay về, bạn bất ngờ bắt gặp Fia đã giết chết Dee. Cô ta nói là từ biệt và rời khỏi Round Table Hold. Dường như mục đích của Fia đến đây là để tìm ra kẻ sở hữu con dao và giết hắn. Đó chính là Dee, thợ săn xác sống, cũng là người phát hiện và mang Curse Mark of Death trên người của Godwyn về cất giữ tại Round Table Hold. Bạn quyết định đi tìm Fia để hỏi rõ ràng mọi chuyện. Men theo hệ thống cống ngầm bên dưới thủ đô Lendel, bạn tìm được đường xuống phần rễ sâu nhất của Erdtree.
Dù là phần rễ của cây thần, nhưng đây lại là khu vực cực kỳ tăm tối và tù động. Không khí gần như đặc quánh bởi cái mùi không lẫn vào đâu được của sự thối rữa do đám xác sống mang lại. Sau khi đánh bại được những kẻ đang bảo vệ Fia, cuối cùng cả hai cũng đã có cuộc trò chuyện rõ ràng. Fia nói mình là kẻ bảo vệ của đám xác sống, những kẻ đang sống trong cái chết. Bỏ vấn đề khó chịu kia qua một bên, bạn vẫn kiên trì đi đến tận nơi này để tìm cô. Đó là một sự ưu ái mà Fia vô cùng cảm kích. Fia nhờ bạn đi tìm giúp nửa kia của Curse Mark of Death để ghép với mảnh mà cô ta thu hồi từ Round Table Hold. Lúc này, bạn lại chợt nhớ về món đồ nhặt được bên xác của Ranni trên đỉnh tháp lúc trước. Mọi chuyện đã rõ ràng. Dấu ấn này xuất hiện khi Demigod đầu tiên bị sát hại. Tuy nhiên, ở thời điểm đó có đến 2 Demigod chết cùng lúc, vì vậy dấu ấn bị chia làm 2. Đây là một phần trong kế hoạch của Ranni khi cô ta dàn xếp việc hủy thân xác của mình bằng cách lấy trộm Rune of Death, sau đó giết một á thần. Khi chết thì cả thể xác lẫn linh hồn sẽ được giải phóng, vì vậy cô ta đã sắp đặt để Godwyn và mình chết cùng lúc, để thân xác của Godwyn vẫn nguyên vẹn, chỉ có linh hồn bị mất đi. Còn Ranni thì thân xác bị hủy hoại nhưng linh hồn vẫn tồn tại. Sau đó chúa tể âm mưu bắt đầu sử dụng hình thức nhập hồn vào búp bê để xúi giục mọi người tiếp tục kế hoạch của cô ta. Rõ ràng là Ranni đã khá thành công. Thân thể Godwyn mất đi linh hồn thì trở thành xác sống và bị đi săn được. Anh ta đoạt lấy Curse Mark of Death để mang về Round Table Hold. Fia vốn là người bảo vệ các xác sống, nhận ra thành viên quan trọng nhất được mình bảo vệ là xác sống Demigod Godwyn bị giết và cướp lấy dấu ấn, nên đuổi theo và trả thù. Mọi chuyện nó quá rõ ràng nên bạn quyết định giao lại nửa mảnh dấu ấn của Ranni cho Fia. Cô ta sau đó chìm vào giấc ngủ. Bạn đến ngủ cạnh cùng cô ta để tiến vào giấc mơ của Godwyn và đấu với con rồng Lich Dragon Fortisas, vốn là người bạn của Godwyn, đang canh giữ xác của anh ta. Sau khi đánh bại được con rồng, bạn tính lại và nhận ra 2 dấu ấn đã hợp thành một, và đó là Mending Rune of the Dead Prince. Bạn quay về Round Table Hold thì gặp tu sĩ Corin. Anh ta nói mình ở đây để hướng dẫn các Tarnished tìm kiếm Elden Ring theo lời truyền dạy của Two Fingers. Tuy nhiên giờ đây anh muốn ra ngoài để học hỏi thêm, và anh đang tìm một nhà thông thái huyền thoại là Gold Mask. Bạn tìm được Gold Mask, nhưng người này chỉ đứng yên một tư thế mà không thèm phản ứng gì. Khi báo cho Corin vị trí thì anh ta có thể hiểu được ngôn ngữ hình thể của Gold Mask và đi theo ông ta học đạo từ đó. Khi hai thầy trò đến thủ đô Leyndell, Corin hốt hoảng nói rằng sư phụ Gold Mask dường như đang rất bối rối khi gặp câu hỏi khó. Mọi chuyện vốn dĩ xảy ra hết sức trơn tru trong câu chuyện của nữ hoàng Marika, nhưng khi có Radagon xen vào thì nó lại làm mọi thứ trở nên vô cùng bất hợp lý. Bạn liền xuống bên dưới đến chỗ tượng Radagon và thi triển một phép đặc biệt thì bức tường lại biến thành Marika. Bạn mang bí mật này nói lại cho Gold Mask, khiến cho ông ta đột phá được tâm trí và tiếp tục hành đạo bằng ngôn ngữ cơ thể. Sau một thời gian, bạn trở lại Leyndell thì phát hiện xác của Gold Mask ở dưới chân một vách núi. Bên cạnh đó là Mending Rune of Perfect Order, lưu trữ tất cả những giác ngộ mà Gold Mask tìm được để chỉnh sửa những khiếm khuyết Golden Order đã mắc phải. Trong lúc tiếp tục phiêu lưu, bạn tìm được một cái xác bị giết và làm ô uế. Trên cái xác có Seedbed Curse, một mảnh mọc ra đầy những chiếc sừng. Khi mang nó về Round Table Hold gặp Dung Eater thì hắn nhận ra ngay thứ mùi vô cùng quen thuộc. Thì ra Dung Eater là một kẻ bị tra tấn bởi những lời nguyền rủa khiến hắn sống cả đời trong đau đớn. Cũng vì vậy mà hắn bị ám ảnh bởi sự nguyền rủa và coi đó như là một ân huệ. Hắn thường đi giết người và làm ô uế xác chết nhằm ngăn họ đầu thai, và sau này hắn còn muốn áp lời nguyền độc địa hơn đến nạn nhân hồi sinh, nhưng mang lời nguyền đó truyền lại cho thế hệ con cháu. Sau khi chiến thắng Dung Eater trong cuộc đấu tay đôi, bạn được Dung Eater thừa nhận. Hắn nhờ bạn thu thập thêm các Seedbed Curse khác, và khi nhiệm vụ hoàn thành, Dung Eater sẽ trả công bằng Mending Rune of the Fell Curse. Hồi kết dành cho Erdtree. Có đủ các thứ cần thiết, bạn bắt đầu tiến hành lên đỉnh núi của người khổng lồ. Ở trước cửa chính điện của tòa nhà trên núi, bạn gặp một người đàn ông tự xưng là Shabriri. Hắn giải thích rằng ngọn lửa thiên có khả năng thiêu cháy cây thần Erdtree, nhưng để kích hoạt cần phải hiến tế một Finger Maiden, nghĩa là để chinh phục được mục tiêu cuối cùng, một Tarnished phải hiến tế chính Maiden của mình. Theo Shabriri thì quy định quái gở và độc ác đó có thể thay thế được, đó là dùng chính cơ thể của Tarnished để chịu hiến tế thay cho Maiden. Đồng thời, bạn phải từ bỏ Two Fingers và gia nhập Three Fingers, một tín ngưỡng tôn thờ lửa.
Bạn bỏ qua lời của gã kia và tiếp tục tìm đến chiếc cốc lửa lớn ở đỉnh cao nhất của ngọn núi. Melina xuất hiện và nói rằng cô được sinh ra cho mục đích này nên không có gì phải hối tiếc. Bạn sẽ phải trải qua một thử thách khác, đó là chiến thắng Destined Death, hiện thân của cái chết. Melina khẽ chạm vào tay bạn khiến bạn chìm vào giấc ngủ. Sau đó cô ta hút lửa trong cốc lên người mình, rồi từ đó khiến cây thần Erdtree cháy rừng rực. Lúc này, bạn bị lạc vào tòa thành bay Crumbling Farum Azula. Tại đây, bạn đụng độ với kẻ canh giữ Rune of Death là Malekith, The Black Blade, và cũng được coi là Destined Death. Sau khi đánh bại được kẻ mang danh thần chết này, bạn được đưa ra khỏi giấc mơ và trở về thủ đô Leyndell. Với Erdtree đang bốc cháy, thủ đô cũng chìm trong khói bụi và tàn lửa. Trên đường chạy trở về phòng đặt ngai vàng thì bạn bị chặn lại bởi chính Sir Gideon Ofnir. Ông ta cho rằng nữ hoàng thực sự muốn thế giới hỗn loạn vĩnh viễn thay vì có Elden Lord kế tiếp. Vì vậy, bạn phải chết. Với thế mạnh là người biết tất cả mọi thứ, phép thuật của Sir Ofnir là một tổ hợp cực kỳ đáng sợ với nhiều đòn tấn công có sát thương lớn và khó tránh né. Tuy nhiên cuối cùng bạn cũng đánh bại được ông ta và vào phòng có ngai vàng. Trước mặt bạn là cảnh tượng một người đàn ông tóc bạc ôm xác của Morgoth. Trên lưng ông ta là hình bóng của một con sư tử lớn. Người này chặn đường bạn và tự xưng mình là Godfrey, Elden Lord đầu tiên. Sau một hồi chiến đấu, Godfrey đã vứt bỏ chiếc rìu chiến của mình cũng như giết chết con sư tử bám trên lưng. Ông ta trở về với dạng nguyên thủy nhất của mình là chiến binh hùng mạnh Horalus. Mặc dù chỉ sử dụng các đòn tấn công bằng tay không, nhưng rõ ràng sức tấn công của Godfrey không hề suy giảm, thậm chí còn gây khó chịu hơn lúc ban đầu. Sau trận chiến cam go cuối cùng, Godfrey cũng gục xuống kèm lời trăn trối. Hỡi Tannis dũng mãnh, sức mạnh của ngươi xứng đáng với chiếc vương miện. Không còn rào cản nào nữa, bạn đã đến được căn phòng nằm sâu trong thân cây Erdtree. Mặc dù bên ngoài mọi thứ đang bị thiêu cháy nhưng ngọn lửa không thể làm tổn hại đến nơi này. Có một bóng người bị treo lơ lửng trên không, trông khá giống như nữ hoàng Marika nhưng đã bị vỡ ra thành nhiều phần. Khi bạn bước vào bên trong, thân thể này rơi xuống sàn, rồi chậm chậm đứng lên cầm lấy chiếc búa để ở trên cái bệ nằm gần đó. Lúc này cơ thể bị vỡ chợt biến thành nhân dạng nam, và kẻ đó không ai khác chính là Radagon. Sau khi đánh bại Radagon, một phần sức mạnh còn lại trong Elden Ring tiếp tục biến hình thành Elden Beast, một sinh vật khổng lồ trong suốt mang trong mình các vì sao. Sau cuộc chiến sinh tử, Elden Beast bị hạ và toàn bộ sức mạnh còn lại của Elden Ring biến mất, khiến cơ thể Marika chỉ còn là một bức tượng tàn tạ. Nó đã sẵn sàng tiếp nhận một sức mạnh mới và khởi động lại Elden Ring. Từ đây chúng ta có 6 kết thúc khác nhau chia làm 2 nhóm phục hồi thế giới và thay đổi thế giới. Những kết thúc phục hồi thế giới. Age of Fracture. Bạn sử dụng các mảnh Great Rune mà mình có, rồi cố tự hàn gắn chúng trở thành một Elden Ring mới. Bạn trở thành Elden Lord kế tiếp. Grace được phục hồi trở lại như ánh nắng chói chang sau đêm dài u tối. Tuy nhiên thế giới vẫn phải tốn rất nhiều thời gian để hàn gắn những vết thương sau cuộc chiến vừa rồi, cũng như chiếc nhẫn Elden vừa hồi phục cũng có những khiếm khuyết nhất định vì thiếu vật liệu bổ trợ cần thiết. Age of Dustborn. Bạn sử dụng các mảnh Great Rune mà mình có, rồi dùng Mending Rune of the Dead Prince gắn chúng trở lại thành một Elden Ring mới. Bạn trở thành Elden Lord kế tiếp, triều đại mới cho phép cái chết và sự sống tồn tại song song để tưởng nhớ Godwyn, vị demigod đầu tiên ngã xuống rồi biến thành xác sống. Age of Order. Bạn sử dụng các mảnh Great Rune mà mình có, rồi dùng Mending Rune of Perfect Order gắn chúng trở lại thành một Elden Ring mới. Bạn trở thành Elden Lord kế tiếp và phục hồi lại Golden Order. Dựa theo những khai sáng của Golden Mask, Golden Order trở nên hoàn hảo và thế giới trở về tôn ti trật tự của thời kỳ vàng son. Blessing of Despair. Bạn sử dụng các mảnh Great Rune mà mình có, rồi dùng Mending Rune of the Fell Curse
gắn chúng trở lại thành một Elden Ring mới. Bạn trở thành Elden Lord kế tiếp và thế giới bạn trị vì là một nơi tối tăm ô uế đầy rẫy sự nguyền rủa. Những cảnh tượng đầy đọa cùng sự đau đớn khổ ải chẳng khác nào địa ngục trở nên quá đổi bình thường ở The Lands Between. Những kết thúc thay đổi thế giới. Age of the Stars. Bạn không hàn gắn lại Elden Ring mà gọi Ranni đến. Công chúa mặt trăng xuất hiện và tuyên bố bắt đầu thời đại mới hướng đến những vì sao. Cô ta làm tan biến phần thân xác còn lại của nữ hoàng Marika và sử dụng khả năng Empyrean, tự biến mình thành nữ hoàng mới. Từ đây, mặt trăng sẽ trở thành biểu tượng và ánh trăng sẽ thay thế Grace, dẫn dắt xứ sở Lands Between vươn đến một tầm cao mới. Ở đó sẽ không có những tín điều của Two Fingers hay ràng buộc của Golden Order nữa, chỉ đơn giản là một thế giới tự do của ánh trăng. Cảm giác sợ hãi, nghi ngờ, cô đơn sẽ đồng hành với những bước đi của thế giới mới. Lord of the Frenzy Flame. Trước khi vào trong Erdtree, bạn đã tìm ra cánh cửa dẫn vào căn phòng của Three Fingers sâu dưới lòng đất. 3 ngón tay bùng cháy túm lấy thân thể bạn và để lại một dấu ấn lửa trên đó. Sau khi đánh bại Elden Beast, dấu ấn lửa phát tác, ngọn lửa điên cuồng bao trùm Erdtree rồi lan ra cả thủ đô, rồi cuối cùng là thiêu cháy The Lands Between. Vùng đất này giờ đây chỉ còn là một nơi loạn lạc, hỗn mang và điêu tàn như địa ngục. Melina bước trên đống tro giữa nơi từng là căn phòng trong thân cây Erdtree. Cô ta cúi xuống nhặt lấy chiếc nhẫn lẫn trong đống tro tàn và đặt cho bạn danh hiệu Lord of the Frenzy Flame. Melina tuyên bố sẽ đuổi theo bạn đến cùng trời cuối đất để trao trả một thứ vốn thuộc về bạn là Destined Death. Cô gái quay mặt lại và dấu ấn trên mặt đất đã biến mất. Thay vào đó là một tròng mắt màu xanh thẫm. Còn con mắt bình thường bên kia giờ đã biến thành màu trắng. Nếu bạn tìm ra căn phòng Three Fingers sau khi Melina hy sinh dẫn lửa thì cô ta sẽ không xuất hiện ở phần kết. Và đó là cuộc phiêu lưu của chàng Tarnished trong cuộc chiến giữa các vị thần để trở thành thần. Chưa chắc khi đạt được mục đích, cái kết của The Lands Between sẽ có hậu. Vậy theo các bạn, đâu sẽ là kết thúc tốt nhất cho tựa game Elden Ring? Hãy để lại cảm nghĩ của mình ở phần bình luận nha. Sẽ còn các video khác lên sóng định kỳ vào lúc 12 giờ trưa thứ 3, 5, 7, Chủ nhật hàng tuần. Cảm ơn các bạn đã ủng hộ các sản phẩm của Mọt Game. Game đang cảm nghiệm ở trong đây, Kim là bạn mất định hướng đông tây.